Xin được đồng nhiệt chào đón các quý vị đại biểu, khách quý cùng toàn thể quý vị đã đến với lễ khai mạc năm du lịch quốc gia Điện Biên 2024 với chủ đề Vinh quang Điện Biên Phủ, trải nghiệm bất tận và lễ hội Hoa Ban năm 2024. Chương trình do Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch phối hợp với tỉnh Điện Biên tổ chức. Xin được cảm ơn các nghệ sĩ. Kính thưa quý vị, chương trình của chúng ta đang được truyền hình trực tiếp trên kênh VTV1 Đài Truyền hình Việt Nam, được phát thanh trực tiếp trên kênh VOV1 Đài Tiếng nói Việt Nam và được tiếp sóng bởi Đài Phát thanh Truyền hình tỉnh Điện Biên từ Quảng Trường mùng 7 tháng 5, thành phố Điện Biên Phủ. Kính thưa quý vị, tỉnh Điện Biên vinh dự tự hào được lựa chọn đăng cai năm du lịch quốc gia Điện Biên 2024. Đây là sự kiện văn hóa, kinh tế, xã hội tiêu biểu có quy mô quốc gia và tầm quốc tế. Phần tạo đột phá cho du lịch của mảnh đất anh hùng. Về với Điện Biên, mảnh đất lịch sử, thiên nhiên tươi đẹp, văn hóa bản sắc, con người thân thiện, mến khách. Năm du lịch quốc gia Điện Biên 2024, vinh quang Điện Biên Phủ, trải nghiệm bất tận. Đất nước hình chữ S xinh đẹp, sở hữu vô vàn danh lam thắng cảnh và cả những giá trị lịch sử hào hùng, văn hóa đậm nét. Từ vẻ đẹp tiềm ẩn, du lịch Việt Nam đã được đánh thức cho thành điểm đến mang vẻ đẹp bất tận trong lòng du khách quốc tế. Tell me all about this name that is difficult to say. It was given me since the day I was born. And to know about this story
người về Hoa. Mai cho lên hết YouTube.